Bạn đang hỏi cách phòng tránh virus Nipah đúng không? Mình tóm gọn dễ hiểu, thực tế, áp dụng được ngay nhé. Virus Nipah là gì? Rất ngắn, là virus lây từ động vật sang người, chủ yếu từ rơi ăn quả. Có thể lây từ người sang người, gây bệnh nặng, viêm não, suy hô hấp, tỷ lệ tử vong cao. Chưa có vaccine và thuốc đặc trị, nên phòng tránh là quan trọng nhất. Cách phòng tránh virus Nipah: tránh tiếp xúc với nguồn lây từ động vật, không ăn trái cây rơi dưới đất, dễ bị rơi cắn, không uống nước ép trái cây tươi chưa đun, đặc biệt là nhựa trà là ở các nước có dịch, không chạm vào rơi, lợn bị bệnh hoặc chết bất thường, rửa kỹ trái cây, gọt vỏ trước khi ăn, phòng lây từ người sang người, đeo khẩu trang khi chăm sóc người nghi nhiễm, đeo găng tay, rửa tay bằng xà phòng thường xuyên, tránh tiếp xúc trực tiếp với nước bọt, dịch tiết, máu của người bệnh. Giữ vệ sinh cá nhân and môi trường, rửa tay trước ăn, sau khi đi vệ sinh, sau khi tiếp xúc động vật, giữ nhà cửa sạch sẽ, không để rơi làm tổ gần nơi ở, che chắn thực phẩm, nước uống khỏi rơi. Với người chăn nuôi, đặc biệt là nuôi lợn, theo dõi đàn vật nuôi, báo ngay thú y nếu có dấu hiệu bệnh lạ, không giết mổ, buôn bán lợn ốm chết khi có dấu hiệu nghi ngờ. Các triệu chứng sớm: sốt cao, đau đầu dữ dội, buồn nôn, chóng mặt, buồn ngủ lú lẫn, co giật. Đi bệnh viện ngay và thông báo tiền sử tiếp xúc động vật người bệnh. Lưu ý tại Việt Nam chưa ghi nhận ca dịch lớn, nhưng có nguy cơ tiềm ẩn do có rơi và chăn nuôi. Phòng bệnh giống như phòng dịch mới nổi, SARS, cúm gia cầm. Để phòng tránh virus Nipah, không phải mọi trái cây đều nguy hiểm, mà là những loại dễ bị rơi ăn cắn hoặc nhiễm nước bọt, nước tiểu của rơi. Dưới đây là danh sách nên tránh hoặc cực kỳ thận trọng. Các loại trái cây không nên ăn, cần tránh khi có nguy cơ Nipah. Trái cây rơi dưới đất, bất kỳ loại nào, xoài, ổi, chuối, mít, đu đủ, dễ bị rơi liếm cắn, nhiễm virus. Nguyên tắc: rơi xuống đất, bỏ. Trái cây có dấu vết bị cắn, sứt, chảy biệt là xoài, chuối, ổi, táo, cam, quýt. Dù rửa lại vẫn không an toàn. Trái cây ăn trực tiếp ngoài vườn, chưa rửa chưa gọt, hái ăn ngay tại vườn, ven đường, dễ nhiễm nước bọt rơi mà mắt thường không thấy. Nước ép trái cây tươi chưa đun, đặc biệt nguy hiểm. Nước nhựa trà là đã gây nhiều ca tử vong ở Bangladesh, Ấn Độ. Nước ép bán rong không che chắn. Trái cây để qua đêm không đậy kín, nhất là ở vùng gần rừng, nhiều rơi ăn quả, rơi có thể tiếp xúc ban đêm. Trái cây ăn an toàn hơn nếu làm đúng. Trái cây mua ở nguồn rõ ràng, rửa kỹ, gọt vỏ, bảo quản kín, ăn ngay sau khi cắt. Nước ép đun sôi hoặc tiệt trùng, không dùng nước ép tươi không rõ nguồn. Ghi nhớ ngăn gần, không ăn trái cây rơi, không ăn trái bị cắn, không uống nước ép sống. Rửa gọt. Vì sao virus Nipah có thể tồn tại trên trái cây? Lý do cốt lõi: rơi ăn quả là ổ chứa tự nhiên của Nipah. Rơi không bị bệnh, nhưng thải virus qua nước bọt, nước tiểu, phân. Khi ăn trái cây, rơi, cắn để lại nước bọt. Tiểu tiện khi đậu nhiễm virus lên bề mặt trái. Vỏ trái cây, bề mặt trung gian lý tưởng. Nhiều loại trái cây, xoài, ổi, chuối, trà là. Vỏ xốp, ẩm, có đường và nhựa. Tạo môi trường giúp virus tồn tại vài giờ đến vài ngày, tùy điều kiện. Nipah không cần sống lâu, chỉ cần đủ để lây. Virus không sinh sôi trên trái cây, nhưng chỉ cần một lượng nhỏ xâm nhập qua miệng, mũi, vết chảy xước trong miệng là có thể gây bệnh. Thời tiết nóng ẩm tăng nguy cơ tồn tại. Khí hậu nhiệt đới, nóng ẩm giúp virus không bị khô nhanh, tồn tại lâu hơn so với môi trường khô lạnh. Con người thường ăn trái cây không qua nhiệt, khác với thịt nấu chín, nước đun sôi. Trái cây thường ăn sống, chỉ rửa sơ, không đủ để tiêu diệt Nipah nếu virus đã bám. Bằng chứng thực tế rất quan trọng. Nhiều ổ dịch Nipah ở Bangladesh, Ấn Độ xuất phát từ uống nhựa trà là tươi, trái cây bị rơi tiếp xúc ban đêm. Tóm tắt ngân gần, open quote, Nipah tồn tại trên trái cây vì rơi để lại virus. Vỏ trái cây giữ ẩm, giữ nhựa. Khí hậu nóng ẩm. Con người ăn sống, close quote. Cách phá vỏ chùi lây: gọt vỏ trái cây, rửa kỹ dưới vòi nước chảy. Không ăn trái rơi bị cắn. Che chắn trái cây ban đêm. Không uống nước ép tươi chưa đun. Ok, mình so sánh Nipah, Ebola, COVID-19 theo đường lây and độ nguy hiểm một cách dễ hiểu. Đặt cạnh nhau là thấy ngay nhé. So sánh nhanh 3 loại virus, tiêu chí Nipah, Ebola, COVID-19. Ổ chứa tự nhiên, rơi ăn quả, rơi động vật hoang dã. Chưa xác định chắc chắn, lây từ động vật sang người. Rất rõ, trái cây, nước nhựa, lợn, qua thú rừng, có thể lây người, có, rất mạnh, đường lây chính. Thực phẩm nhiễm rơi dịch tiết, tiếp xúc gần, máu ẩn dịch cơ thể, không khí, giọt bắn aerosol, lây qua không khí xa, không, có, thời gian ủ bệnh 4-14 ngày, có thể lâu hơn, 2-21 ngày, 1-14 ngày. Triệu chứng chính: viêm não, co giật, xuất huyết, suy đa cơ quan hô hấp, tỷ lệ tử vong 40-75%, 25-90%, 0,5-2%, vaccine chưa có, thuốc đặc trị chưa có, hạn chế có, hiểu đúng về độ nguy hiểm.
Nguy hiểm nhất nếu nhiễm Ebola, Nipah, COVID-19. Ebola, Nipah giết người rất nhanh nhưng khó lây rộng. Nguy hiểm nhất với cộng đồng COVID-19 Nipah Ebola. COVID lây qua không khí nên lan toàn cầu. Vì sao Nipah được WHO xếp cực kỳ nguy hiểm? Tử vong cao, chưa có vaccine, có thể đột biến để lây mạnh hơn. Dễ bị bỏ sót vì triệu chứng ban đầu giống cảm sốt Nipah, chưa bùng phát lớn nhưng tiềm ẩn rất đáng lo. Khi nhiêu ngân gần, COVID lây nhanh, chết ít, Ebola lây khó, chết nhiều. Nipah lây vừa, chết rất cao, chưa có thuốc. Close quote. Phòng chống dịch bệnh do virus Nipah. Virus Nipah là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, có thể gây viêm não, suy hô hấp và tử vong cao. Hiện chưa có vaccine và thuốc điều trị đặc hiệu, vì vậy phòng bệnh là biện pháp quan trọng nhất. Virus Nipah lây qua đâu? Từ rơi ăn quả sang người, qua trái cây, nước uống bị nhiễm nước bọt hoặc nước tiểu của rơi, qua tiếp xúc gần với người bệnh, nước bọt, dịch tiết. Người dân cần tuyệt đối tránh ăn trái cây rơi dưới đất, trái cây bị rơi cắn, sứt, dập. Uống nước ép trái cây tươi chưa đun sôi, ăn trái cây chưa rửa sạch, chưa gọt vỏ. Tiếp xúc với rơi, lợn ốm hoặc chết bất thường. Biện pháp phòng bệnh cần thực hiện rửa tay thường xuyên bằng xà phòng. Trái cây phải rửa kỹ, gọt vỏ, che đậy cẩn thận. Nước uống phải đun sôi. Giữ nhà cửa sạch sẽ, không để rơi làm tổ gần khu dân cư khi chăm sóc người ốm. Đeo khẩu trang, găng tay. Dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh: sốt cao, đau đầu dữ dội, buồn nôn, chóng mặt, lú lẫn, co giật, buồn ngủ nhiều. Đến ngay cơ sở y tế gần nhất khai báo rồi tiền sử tiếp xúc động vật người bệnh. Thông điệp ghi nhớ: không ăn trái cây rơi, không uống nước sống, không tiếp xúc rơi, phát hiện sớm, cách ly sớm, điều trị kịp thời. Vì sao virus Nipah có thể tồn tại trên trái cây? Lý do cốt lõi: rơi ăn quả là ổ chứa tự nhiên của Nipah. Rơi không bị bệnh nhưng thải virus qua nước bọt, nước tiểu, phân. Khi ăn trái cây, rơi cắn để lại nước bọt. Tiểu tiện khi đậu nhiễm virus lên bề mặt trái. Vỏ trái cây bề mặt trung gian lý tưởng. Nhiều loại trái cây, xoài, ổi, chuối, trà là. Vỏ xốp ẩm, có đường và nhựa. Tạo môi trường giúp virus tồn tại vài giờ đến vài ngày tùy điều kiện. Nipah không cần sống lâu, chỉ cần đủ để lây. Virus không sinh sôi trên trái cây, nhưng chỉ cần một lượng nhỏ xâm nhập qua miệng, mũi, vết chảy xước trong miệng là có thể gây bệnh. Thời tiết nóng ẩm tăng nguy cơ tồn tại. Khí hậu nhiệt đới, nóng ẩm giúp virus không bị khô nhanh, tồn tại lâu hơn so với môi trường khô lạnh. Con người thường ăn trái cây không qua nhiệt, khác với thịt nấu chín, nước đun sôi. Trái cây thường ăn sống, chỉ rửa sơ, không đủ để tiêu diệt Nipah nếu virus đã bám. Bằng chứng thực tế rất quan trọng. Nhiều ổ dịch Nipah ở Bangladesh, Ấn Độ xuất phát từ uống nhựa trà là tươi, trái cây bị rơi tiếp xúc ban đêm. Tóm tắt ngân gần, open quote, Nipah tồn tại trên trái cây vì rơi để lại virus. Vỏ trái cây giữ ẩm, giữ nhựa. Khí hậu nóng ẩm. Con người ăn sống, close quote. Cách phá vỏ chùi lây: gọt vỏ trái cây, rửa kỹ dưới vòi nước chảy. Không ăn trái rơi bị cắn. Che chắn trái cây ban đêm. Không uống nước ép tươi chưa đun. Ok, mình so sánh Nipah, Ebola, COVID-19 theo đường lây và độ nguy hiểm một cách dễ hiểu. Đặt cạnh nhau là thấy ngay nhé. So sánh nhanh 3 loại virus, tiêu chí Nipah, Ebola, COVID-19. Ổ chứa tự nhiên, rơi ăn quả rơi động vật hoang dã, chưa xác định chắc chắn lây từ động vật sang người. Rất rõ trái cây, nước nhựa, lợn, qua thú rừng, có thể lây người, có, rất mạnh, đường lây chính. Thực phẩm nhiễm rơi dịch tiết, tiếp xúc gần, máu ẩn dịch cơ thể, không khí, giọt bắn aerosol, lây qua không khí xa, không, có, thời gian ủ bệnh 4-14 ngày, có thể lâu hơn, 2-21 ngày, 1-14 ngày. Triệu chứng chính: viêm não, co giật, xuất huyết, suy đa cơ quan hô hấp, tỷ lệ tử vong 40-75%, 25-90%, 0,5-2%, vaccine chưa có, thuốc đặc trị chưa có, hạn chế có, hiểu đúng về độ nguy hiểm. Nguy hiểm nhất nếu nhiễm Ebola, Nipah, COVID-19. Ebola, Nipah giết người rất nhanh nhưng khó lây rộng. Nguy hiểm nhất với cộng đồng COVID-19 Nipah Ebola. COVID lây qua không khí nên lan toàn cầu. Vì sao Nipah được WHO xếp cực kỳ nguy hiểm? Tử vong cao, chưa có vaccine, có thể đột biến để lây mạnh hơn. Dễ bị bỏ sót vì triệu chứng ban đầu giống cảm sốt Nipah, chưa bùng phát lớn nhưng tiềm ẩn rất đáng lo. Khi nhiêu ngân gần,